Tàu sân bay Mỹ có thể phát hiện tên lửa từ hàng trăm km, đánh chặn mục tiêu trên không trong vài giây và được bảo vệ bởi cả một cụm chiến hạm hiện đại bậc nhất thế giới. Nhưng có một thứ khiến Hải quân Mỹ luôn lo ngại hơn bất kỳ loại tên lửa nào, mối đe dọa đến từ dưới mặt biển. Ở đó, radar trở nên vô dụng, phòng không còn ý nghĩa và chỉ một sai sót nhỏ cũng đủ làm tê liệt cả một khối thép nặng hơn 100.000 tấn. Iu-6, ngư lôi hạng nặng của Trung Quốc, thường được truyền thông gọi là sát thủ tàu sân bay, nhưng đằng sau cái tên đó không chỉ là tuyên truyền hay giật gân. Điều đáng sợ nằm ở cấu trúc kỹ thuật, cách dẫn đường và vai trò của Iu-6 trong một chuỗi tác chiến dưới nước hiện đại. Iu-6 có thực sự nguy hiểm đến mức nào và vì sao ngư lôi mới là cơn ác mộng lớn nhất của tàu sân bay? Hãy cùng phân tích từng lớp kỹ thuật và đừng quên đăng ký kênh Hồ sơ Quân giới để tiếp tục theo dõi những hồ sơ vũ khí nguy hiểm nhất thế giới. Trong lịch sử phát triển hải quân hiện đại, ngư lôi hạng nặng luôn tồn tại như một loại vũ khí ít được nói đến nhưng không thể thiếu. Nó không tạo ra những hình ảnh kịch tính như tên lửa hành trình hay máy bay chiến đấu, nhưng lại là thứ buộc mọi cường quốc biển phải âm thầm đầu tư hàng chục năm để phòng thủ. Iu-6 xuất hiện chính trong logic đó. Khi Trung Quốc bước vào giai đoạn hiện đại hóa hải quân thực chất, họ sớm nhận ra rằng nếu chỉ tập trung vào tàu mặt nước và tên lửa, họ sẽ luôn bị đặt vào thế bất lợi trước các hải quân đã thống trị đại dương từ lâu. Năng lực tác chiến dưới mặt biển, đặc biệt là ngư lôi hạng nặng, trở thành khoảng trống cần phải lấp đầy một cách nghiêm túc. Trước khi Iu-6 ra đời, các loại ngư lôi của Trung Quốc mang dấu ấn rõ rệt của tư duy phân mảnh. Mỗi loại đạn thường được tối ưu cho một nhiệm vụ riêng, hoặc chống tàu mặt nước, hoặc săn tàu ngầm, với khả năng thích nghi hạn chế khi môi trường tác chiến thay đổi. Điều này không còn phù hợp với chiến tranh hải quân hiện đại, nơi tàu ngầm phải hoạt động độc lập trong thời gian dài, mang theo số lượng vũ khí có hạn và đối mặt với các mục tiêu đa dạng. Iu-6 vì vậy được thiết kế ngay từ đầu như một ngư lôi hạng nặng đa nhiệm, phản ánh sự thay đổi trong tư duy, thay vì nhiều loại vũ khí chuyên biệt, cần một hệ thống đủ linh hoạt để xử lý nhiều kịch bản khác nhau. Việc lựa chọn cỡ 533 mm cho Iu-6 là một quyết định mang tính chiến lược hơn là kỹ thuật thuần túy. Đây là chuẩn ngư lôi hạng nặng phổ biến nhất thế giới, được sử dụng bởi hầu hết các hải quân lớn. Nhờ đó, Iu-6 có thể được tích hợp trên nhiều lớp tàu ngầm khác nhau mà không đòi hỏi thay đổi cấu trúc ống phóng hay thiết kế lại toàn bộ khoang vũ khí. Nhưng quan trọng hơn, cỡ 533 mm cho phép bố trí đủ không gian cho các thành phần mà một ngư lôi hiện đại cần có. Đầu dò sonar đa chế độ, khoang xử lý tín hiệu đủ mạnh, hệ thống động lực hiệu năng cao và đầu nổ đủ lớn để gây tổn thất nghiêm trọng cho mục tiêu cỡ lớn. Đây là những thứ không thể nhồi nhét vào một ngư lôi nhỏ hơn. Về cấu trúc tổng thể, Iu-6 tuân theo bố cục cổ điển của ngư lôi hạng nặng, nhưng với mức độ tích hợp và tối ưu cao hơn so với các thế hệ trước của Trung Quốc. Phần mũi là đầu dò sonar, nơi tập trung các cảm biến âm thanh cho cả chế độ tự dẫn bị động và chủ động. Ngay phía sau là khoang xử lý, thường được ví như bộ não của ngư lôi, nơi dữ liệu âm thanh thô được lọc, phân loại và so sánh với các mô hình mục tiêu đã được lập trình sẵn. Phần thân giữa chứa hệ thống động lực và điều khiển, đảm bảo ngư lôi duy trì quỹ đạo ổn định, tốc độ mong muốn và khả năng cơ động khi tiếp cận mục tiêu. Phần cuối là đầu nổ hạng nặng, được thiết kế để tối đa hóa hiệu quả phá hoại dưới nước. Một trong những điểm đánh dấu Iu-6 bước vào nhóm ngư lôi hiện đại là khả năng dẫn dây. Trong chiến tranh dưới nước, việc bắn rồi quên luôn tiềm ẩn rủi ro rất lớn, bởi mục tiêu có thể đổi hướng, thay đổi tốc độ hoặc triển khai mồi bẫy ngay sau khi phát hiện bị tấn công. Dẫn dây cho phép tàu ngầm phóng đạn duy trì liên kết dữ liệu với ngư lôi trong giai đoạn đầu và giữa của hành trình. Thông qua liên kết này, các tham số như vị trí ước đoán của mục tiêu, điều kiện môi trường hay ưu tiên tác chiến có thể được cập nhật liên tục. Điều này không biến ngư lôi thành một vũ khí điều khiển từ xa theo nghĩa đơn giản, mà biến nó thành một phần mở rộng của hệ thống tác chiến tàu ngầm. Khả năng dẫn dây cũng phản ánh cách Trung Quốc nhìn nhận vai trò của tàu ngầm trong chuỗi tác chiến. Iu-6 không được thiết kế để hoạt động hoàn toàn độc lập ngay từ đầu, mà phối hợp chặt chẽ với tàu phóng và các cảm biến xung quanh. Trong giai đoạn tiếp cận ban đầu, tàu ngầm vẫn giữ vai trò chủ đạo trong việc đánh giá tình hình và ra quyết định chiến thuật. Chỉ khi ngư lôi đã tiến vào khu vực có xác suất tiếp cận mục tiêu cao, nó mới chuyển dần sang chế độ tự dẫn hoàn toàn. Cách tiếp cận này cho phép giảm rủi ro lãng phí đạn và tăng xác suất đánh trúng trong môi trường đối kháng phức tạp. Hệ thống động lực của Iu-6 là một phần ít được công bố chi tiết, nhưng các nguồn công khai thường đề cập đến việc sử dụng nhiên liệu lỏng hiệu năng cao, cho phép đạt tốc độ lớn và tầm hoạt động xa. Tuy nhiên, trong ngư lôi hạng nặng hiện đại, tốc độ tối đa không phải là thông số duy nhất, thậm chí không phải là thông số quan trọng nhất. Điều quan trọng hơn là khả năng duy trì tốc độ ổn định trong thời gian dài, khả năng hoạt động ở nhiều độ sâu khác nhau và mức độ ồn phát ra trong quá trình di chuyển. Một ngư lôi quá ồn có thể tự bộc lộ vị trí, tạo điều kiện cho đối phương triển khai mồi bẫy hoặc biện pháp đối kháng hiệu quả hơn. Iu-6 vì vậy được cho là theo đuổi sự cân bằng giữa tốc độ, tầm bắn và độ kín đáo. Trong môi trường dưới nước, nơi nhiệt độ, mật độ và tầng nhiệt có thể thay đổi liên tục, sự ổn định của hệ thống động lực đóng vai trò then chốt. Một sai lệch nhỏ trong kiểm soát lực đẩy hoặc hướng đi cũng có thể khiến ngư lôi mất hiệu quả hoặc tiêu tốn năng lượng không cần thiết. Việc Trung Quốc nhấn mạnh đến khả năng hoạt động ổn định của Iu-6 cho thấy họ không chỉ muốn một vũ khí nhanh, mà là một vũ khí có thể tồn tại đủ lâu trong vùng tác chiến để tìm và khóa mục tiêu. Đầu nổ của Iu-6 cũng phản ánh rõ triết lý ngư lôi hạng nặng hiện đại. Thay vì tập trung vào việc xuyên thủng vỏ tàu, mục tiêu chính là gây tổn thất cấu trúc dưới nước thông qua hiệu ứng nổ cận đích. Khi một khối thuốc nổ lớn phát nổ dưới thân tàu, áp suất đột ngột tạo ra một bong bóng khí khổng lồ, làm biến dạng hoặc phá vỡ các kết cấu chịu lực quan trọng. Đối với tàu chiến cỡ lớn, đặc biệt là tàu sân bay, hiệu ứng này có thể khiến hệ thống động lực, trục chân vịt hoặc kết cấu đáy tàu bị hư hại nghiêm trọng, dẫn đến mất khả năng cơ động và tác chiến. Trong bối cảnh đó,
khái niệm Mission Kill trở nên đặc biệt quan trọng. IU-6 không cần phải đánh chìm một tàu sân bay để được coi là thành công. Chỉ cần khiến con tàu đó không thể tiếp tục nhiệm vụ, buộc phải rút lui hoặc sửa chữa dài ngày, hiệu quả chiến lược đã đạt được. Đây là cách nhìn rất thực dụng, phản ánh sự trưởng thành trong tư duy tác chiến của Hải quân Trung Quốc khi bước vào cuộc chơi với các cường quốc biển. Tất cả những yếu tố trên cho thấy IU-6 không phải là một sản phẩm mang tính biểu tượng hay tuyên truyền đơn thuần. Nó là kết quả của một quá trình học hỏi, tích lũy và chuyển đổi tư duy, từ việc sở hữu vũ khí sang xây dựng năng lực tác chiến dưới nước có chiều sâu. IU-6 không đảm bảo chiến thắng trong mọi kịch bản, nhưng nó đặt nền móng cho việc Trung Quốc tham gia vào thế giới ngư lôi hạng nặng hiện đại, nơi sức mạnh không nằm ở những gì dễ nhìn thấy trên mặt biển, mà ở những gì diễn ra âm thầm và quyết định dưới đáy đại dương. Nếu phần 1 cho thấy IU-6 được thiết kế như thế nào về mặt cấu trúc và triết lý tổng thể, thì phần 2 mới là nơi hé lộ vì sao ngư lôi hiện đại thực sự nguy hiểm. Trong chiến tranh dưới nước, tốc độ cao hay đầu nổ lớn chỉ là điều kiện cần. Điều kiện đủ để một ngư lôi đánh trúng mục tiêu nằm ở khả năng tìm, phân biệt và bám sát mục tiêu trong một môi trường nhiễu loạn, nơi âm thanh bị bẻ cong, phản xạ và đánh lửa liên tục. IU-6 được xem là bước tiến quan trọng của Trung Quốc chính vì nó đặt trọng tâm vào công nghệ tự dẫn âm và xử lý tín hiệu, thay vì chỉ chạy theo thông số thuần túy. Nền tảng đầu tiên của khả năng tự dẫn là chế độ tự dẫn âm bị động. Ở chế độ này, IU-6 không phát ra bất kỳ tín hiệu nào, mà chỉ nghe môi trường xung quanh. Mỗi con tàu, đặc biệt là tàu ngầm và tàu mặt nước cỡ lớn, đều tạo ra một dấu vết âm thanh riêng biệt từ động cơ, trục chân vịt, dòng chảy quanh thân tàu và các hệ thống phụ trợ. Những dấu vết này không phải lúc nào cũng rõ ràng, nhưng chúng tồn tại đủ lâu để một hệ thống sonar tinh vi có thể nhận diện và phân loại. IU-6 được thiết kế để thu thập các tín hiệu âm thanh này, so sánh chúng với thư viện mẫu mục tiêu đã được lập trình sẵn, từ đó xác định hướng di chuyển và đặc điểm cơ bản của mục tiêu. Ưu điểm lớn nhất của tự dẫn bị động là tính kín đáo. Khi không phát sóng, IU-6 gần như không tự bộc lộ vị trí của mình, khiến đối phương khó phát hiện sớm và triển khai đối phó. Tuy nhiên, chế độ này cũng có giới hạn rõ ràng. Trong môi trường có nhiều nguồn nhiễu, như vùng biển nông, khu vực gần bờ hoặc nơi có mật độ tàu thuyền cao, việc phân biệt âm thanh mục tiêu thật với nhiễu nền trở nên cực kỳ khó khăn. Ngoài ra, nếu mục tiêu giảm tốc, thay đổi hướng hoặc áp dụng các biện pháp giảm ồn, tín hiệu bị động có thể trở nên mờ nhạt và dễ bị mất dấu. Chính vì vậy, IU-6 được trang bị khả năng chuyển sang chế độ tự dẫn âm chủ động khi cần thiết. Ở chế độ này, ngư lôi phát ra xung âm thanh và lắng nghe tín hiệu phản xạ trở lại từ mục tiêu. Điều này cho phép xác định vị trí và khoảng cách mục tiêu một cách chính xác hơn, đặc biệt trong giai đoạn cuối tiếp cận. Tuy nhiên, cái giá phải trả là IU-6 tự lộ diện trong không gian âm học. Một khi xung sonar được phát ra, mục tiêu có thể nhận biết rằng mình đang bị tấn công và nhanh chóng triển khai mồi bẫy hoặc cơ động né tránh. Do đó, việc lựa chọn thời điểm chuyển sang tự dẫn chủ động là một quyết định chiến thuật quan trọng, phụ thuộc vào thuật toán điều khiển và dữ liệu thu thập được trong quá trình tiếp cận. Một trong những yếu tố khiến IU-6 thường được nhắc đến trong bối cảnh đe dọa tàu mặt nước cỡ lớn là khả năng bám vệt nước, hay còn gọi là wake homing. Khi một con tàu lớn di chuyển, đặc biệt ở tốc độ cao, nó để lại phía sau một vệt nhiễu loạn kéo dài trong nước, bao gồm bọt khí, xoáy nước và sự thay đổi mật độ. Vệt này có thể tồn tại trong một khoảng thời gian đủ dài để một ngư lôi hiện đại phát hiện và lần theo. Với các tàu lớn như tàu sân bay, vệt nước thường rất rõ, ổn định và khó che giấu, trở thành một điểm yếu cố hữu trong môi trường dưới nước. Wake homing được xem là đặc biệt nguy hiểm vì nó không phụ thuộc trực tiếp vào tiếng ồn của động cơ hay hệ thống phụ trợ. Ngay cả khi một tàu mặt nước cố gắng giảm ồn hoặc thay đổi cấu hình vận hành, vệt nước do thân tàu lớn tạo ra vẫn tồn tại. Tuy nhiên, khả năng bám vệt nước không phải là một bảo chứng cho đòn đánh trúng. Các hải quân hiện đại, đặc biệt là Mỹ, đã phát triển nhiều biện pháp đối phó như tạo vệt nước giả, thay đổi đột ngột tốc độ và hướng đi, hoặc sử dụng mồi bẫy chuyên dụng để đánh lạc hướng ngư lôi. Vì vậy, hiệu quả của wake homing phụ thuộc rất lớn vào thuật toán phân tích và khả năng phân biệt giữa vệt thật và vệt giả. Ở đây, vai trò của thuật toán xử lý tín hiệu trở nên quyết định. Một ngư lôi hiện đại không chỉ đơn thuần nghe hay phát rồi nghe lại, mà liên tục phân tích các mẫu tín hiệu, so sánh, loại trừ và cập nhật giả thuyết về mục tiêu. IU-6 được cho là áp dụng cách tiếp cận này, kết hợp dữ liệu từ nhiều chế độ tự dẫn để duy trì khả năng bám sát mục tiêu trong điều kiện đối kháng. Khi một kênh thông tin trở nên kém tin cậy, hệ thống có thể chuyển trọng tâm sang kênh khác, thay vì phụ thuộc cứng nhắc vào một phương thức duy nhất. Chính vì sự phụ thuộc lớn vào phần mềm và thuật toán, IU-6 cũng là trung tâm của nhiều tranh cãi. Một số nguồn cho rằng Trung Quốc đã học hỏi đáng kể từ các thiết kế phương Tây, đặc biệt là ngư lôi Mk-48 của Mỹ, trong việc xây dựng logic tự dẫn và xử lý tín hiệu. Những câu chuyện xoay quanh việc thu được ngư lôi đối phương hay phân tích mẫu thử thường được nhắc đến, nhưng rất khó kiểm chứng độc lập. Tuy nhiên, xét trên góc độ kỹ thuật, việc tham khảo các thiết kế đi trước là điều gần như không thể tránh khỏi trong lĩnh vực vũ khí phức tạp như ngư lôi hạng nặng. Điều quan trọng hơn là IU-6 có thể đã được tối ưu cho những môi trường tác chiến mà Trung Quốc quan tâm nhất. Vùng biển nông, nhiều tầng nhiệt, mật độ giao thông cao và nhiễu âm lớn đặt ra những thách thức khác hẳn so với đại dương mở. Trong những điều kiện này, một ngư lôi với thuật toán xử lý tín hiệu linh hoạt, khả năng chuyển đổi chế độ tự dẫn và sự phối hợp chặt chẽ với tàu phóng có thể mang lại lợi thế đáng kể, ngay cả khi thông số thuần túy không vượt trội. Cuộc chiến giữa ngư lôi và mồi bẫy vì thế là cuộc chiến không ngừng giữa hai bên. Mỗi cải tiến trong công nghệ tự dẫn kéo theo sự ra đời của các biện pháp đối phó mới, và ngược lại. IU-6 nằm trong vòng xoáy đó, đại diện cho nỗ lực của Trung Quốc nhằm thu hẹp khoảng cách trong một lĩnh vực vốn được coi là thế mạnh truyền thống của Mỹ và Nga. Nó không đảm bảo chiến thắng trước mọi mục tiêu,
nhưng nó cho thấy Trung Quốc đã bước vào giai đoạn mà hiệu quả tác chiến dưới nước phụ thuộc ngày càng nhiều vào thuật toán, dữ liệu và khả năng thích nghi hơn là vào sức mạnh cơ học thuần túy. Để đánh giá đúng mức độ nguy hiểm của IU-6, không thể chỉ nhìn nó như một sản phẩm độc lập. Trong thế giới ngư lôi hạng nặng, mọi thiết kế đều tồn tại trong mối quan hệ so sánh với những chuẩn mực đã được thiết lập trước đó. Với Trung Quốc, hai chuẩn mực quan trọng nhất chính là ngư lôi Mk48 của Mỹ và các dòng ngư lôi hạng nặng hiện đại của Nga. So sánh IU-6 với hai trường phái này không nhằm tìm ra ai mạnh nhất một cách đơn giản, mà để hiểu IU-6 đang đứng ở đâu, mạnh ở điểm nào và giới hạn của nó nằm ở đâu trong bức tranh tác chiến dưới nước hiện đại. Mk48 của Mỹ thường được coi là chuẩn mực vàng trong thế giới ngư lôi hạng nặng phương Tây. Điều khiến Mk48 đáng sợ không nằm ở việc nó có thông số vượt trội tuyệt đối, mà ở độ chín công nghệ được tích lũy qua hàng chục năm thử nghiệm, nâng cấp và mô phỏng đối kháng. Mk48 không phải là một thiết kế đóng băng, mà liên tục được cải tiến về phần mềm, thuật toán xử lý sonar và khả năng chống mồi bẫy. Trong tư duy của Hải quân Mỹ, ngư lôi là vũ khí phải hoạt động hiệu quả trong mọi môi trường, từ đại dương sâu cho tới vùng nước nông phức tạp, nơi nhiễu âm và điều kiện thủy văn thay đổi liên tục. Điều này khiến Mk48 trở thành một hệ thống cực kỳ phức tạp, nhưng cũng rất đáng tin cậy. Khi đặt IU-6 cạnh Mk48, có thể thấy rõ sự tương đồng về triết lý cơ bản. Cả hai đều là ngư lôi hạng nặng đa nhiệm, đều sử dụng dẫn dây, đều kết hợp tự dẫn âm bị động, chủ động và khả năng bám vệt nước. Sự giống nhau này thường dẫn tới tranh cãi rằng IU-6 chịu ảnh hưởng lớn từ Mk48. Trên góc độ kỹ thuật, điều này không có gì khó hiểu. Mk48 là thiết kế thành công, và việc học hỏi các giải pháp đã được chứng minh hiệu quả là con đường hợp lý để rút ngắn khoảng cách công nghệ. Tuy nhiên, điểm khác biệt quan trọng nằm ở mức độ hoàn thiện. Mk48 được hỗ trợ bởi một hệ sinh thái thử nghiệm và dữ liệu khổng lồ, thứ mà IU-6 khó có thể sánh kịp trong giai đoạn đầu biên chế. Với Nga, câu chuyện lại khác. Truyền thống thiết kế ngư lôi của Nga và Liên Xô trước đây thường ưu tiên tốc độ, sức công phá và khả năng đánh nhanh trong cự ly tương đối ngắn. Các dòng ngư lôi hạng nặng mới hơn của Nga, như UGST, được phát triển nhằm khắc phục những hạn chế của thế hệ cũ, đặc biệt là về xử lý tín hiệu và khả năng hoạt động trong môi trường phức tạp. So với Mk48, ngư lôi Nga thường mang dáng dấp của một vũ khí hung hãn hơn, sẵn sàng chấp nhận độ phức tạp và chi phí bảo trì cao để đổi lấy hiệu suất cơ học mạnh mẽ. IU-6 không đi hoàn toàn theo con đường của Mỹ hay Nga, thay vào đó, nó thể hiện một cách tiếp cận cân bằng hơn. Trung Quốc dường như không đặt mục tiêu tạo ra ngư lôi nhanh nhất hay mạnh nhất về mặt động lực, mà tập trung vào việc xây dựng một hệ thống đủ linh hoạt để đáp ứng các kịch bản tác chiến mà họ quan tâm nhất. Điều này bao gồm vùng biển nông, nhiều tầng nhiệt, mật độ tàu thuyền cao và môi trường nhiễu âm phức tạp. Trong những điều kiện như vậy, khả năng thích nghi, xử lý tín hiệu và phối hợp với tàu phóng có thể quan trọng hơn việc đạt thêm vài hải lý tốc độ tối đa. Khi quay lại câu hỏi thường được đặt ra về IU-6 và vai trò diệt tàu sân bay, so sánh với Mỹ và Nga giúp làm rõ bản chất vấn đề. Không một ngư lôi hạng nặng nào, kể cả Mk48 hay các thiết kế Nga, được xem là vũ khí đảm bảo đánh chìm tàu sân bay trong mọi tình huống. Tàu sân bay được bảo vệ bởi một hệ thống phòng thủ nhiều lớp, đặc biệt là chống ngầm, được xây dựng dựa trên kinh nghiệm hàng chục năm. Tuy nhiên, điểm đáng sợ của ngư lôi hạng nặng nằm ở chỗ nó không cần phải đánh chìm để đạt hiệu quả chiến lược. Một cú đánh chính xác dưới nước, gây hư hại nghiêm trọng cho hệ thống động lực hoặc kết cấu chịu lực, có thể khiến tàu sân bay mất khả năng tiếp tục nhiệm vụ, buộc phải rút lui hoặc sửa chữa kéo dài. Trong bối cảnh đó, IU-6 có thể được xem là nguy hiểm ở mức mission kill, tương tự như các ngư lôi hạng nặng hàng đầu khác. Sự nguy hiểm này không đến từ việc IU-6 vượt trội hoàn toàn về kỹ thuật, mà từ việc nó đặt tàu sân bay vào một bài toán rủi ro khó giải. Để tránh mối đe dọa từ ngư lôi, đối phương phải đầu tư rất lớn vào hệ thống sonar, trực thăng săn ngầm, mồi bẫy và huấn luyện, nhưng vẫn không thể loại bỏ hoàn toàn nguy cơ. Chính sự bất cân xứng giữa chi phí phòng thủ và chi phí tấn công này làm nên giá trị chiến lược của ngư lôi hạng nặng. IU-6 cũng cần được đặt trong bức tranh rộng hơn về hướng phát triển ngư lôi thế hệ mới của Trung Quốc. Các thông tin công khai cho thấy Trung Quốc không dừng lại ở IU-6, mà tiếp tục nghiên cứu các thiết kế mới với trọng tâm vào dẫn dây băng thông cao, khả năng chống mồi bẫy tốt hơn và ứng dụng trí tuệ nhân tạo trong xử lý tín hiệu. Điều này phản ánh xu hướng chung của chiến tranh dưới nước hiện đại, nơi phần mềm, dữ liệu và thuật toán ngày càng đóng vai trò quyết định. Trong tương lai, sự khác biệt giữa các ngư lôi hạng nặng có thể không còn nằm ở hình dáng hay kích thước, mà ở khả năng học và thích nghi với môi trường tác chiến. Từ góc nhìn này, IU-6 có thể được xem là một bước đệm quan trọng hơn là đích đến cuối cùng. Nó đánh dấu thời điểm Trung Quốc bước vào nhóm các quốc gia sở hữu ngư lôi hạng nặng đa nhiệm hiện đại, đủ sức tham gia cuộc chơi công nghệ cao dưới mặt biển. IU-6 không biến Hải quân Trung Quốc thành lực lượng vượt trội ngay lập tức, nhưng nó thu hẹp khoảng cách và tạo nền tảng cho các thế hệ tiếp theo. Trong thế giới tác chiến dưới nước, nơi ưu thế không bao giờ tuyệt đối và mọi cải tiến đều kéo theo phản ứng đối phó, việc đạt được sự cân bằng như IU-6 đã là một thành công đáng kể. Sau khi bóc tách IU-6 từ cấu trúc kỹ thuật, công nghệ tự dẫn cho tới so sánh với Mỹ và Nga, có thể thấy rõ một điều, IU-6 không phải là thứ vũ khí thần thoại có thể một mình thay đổi cục diện chiến tranh hải quân. Nhưng chính việc nó không phải vũ khí tuyệt đối lại khiến IU-6 trở nên nguy hiểm theo cách rất thực tế. Trong chiến tranh hiện đại, đặc biệt là dưới mặt biển, không tồn tại khái niệm chắc thắng, chỉ tồn tại những rủi ro mà đối phương buộc phải chấp nhận. IU-6 đại diện cho cách Trung Quốc tiếp cận cuộc chơi ngư lôi hạng nặng một cách tỉnh táo. Thay vì cố gắng tạo ra thứ nhanh nhất hay mạnh nhất, họ tập trung vào việc xây dựng một hệ thống đủ cân bằng để hoạt động trong môi trường phức tạp mà họ quan tâm. Điều này bao gồm vùng biển nông, nhiều tầng nhiệt, nhiễu âm cao và mật độ giao thông dày đặc.
Trong những điều kiện đó, một ngư lôi biết nghe, biết phân tích, biết lựa chọn thời điểm và biết phối hợp với tàu phóng có thể tạo ra mối đe dọa lớn hơn rất nhiều so với một vũ khí chỉ dựa vào tốc độ hay sức nổ. Quan trọng hơn, IU-6 buộc các hải quân đối thủ phải nhìn lại giới hạn thật sự của tàu sân bay. Tàu sân bay không bất khả xâm phạm, nhưng cũng không dễ bị tiêu diệt. Mối nguy lớn nhất không đến từ một đòn đánh ngoạn mục, mà từ những cú tấn công âm thầm dưới nước, nơi radar mất tác dụng và mọi quyết định đều phải dựa vào sonar, thuật toán và phản xạ con người. Chỉ một đòn đánh đúng chỗ cũng có thể khiến một con tàu trị giá hàng chục tỷ đô la mất khả năng tác chiến, kéo theo hệ quả chiến lược rất lớn mà không cần phải đánh chìm. IU-6 vì thế không nên được nhìn nhận như sát thủ tàu sân bay theo nghĩa giật gân, mà như một phần của bài toán răn đe dưới nước. Nó làm tăng chi phí phòng thủ, làm giảm mức độ an toàn tuyệt đối và buộc đối phương phải đầu tư nhiều hơn để duy trì ưu thế. Trong chiến tranh, việc khiến đối phương phải lo sợ, phải phân tán nguồn lực và phải chấp nhận rủi ro đã là một thắng lợi quan trọng. Nhìn về tương lai, IU-6 nhiều khả năng sẽ không phải là điểm dừng cuối cùng. Các hướng phát triển tiếp theo của Trung Quốc như dẫn dây băng thông cao, khả năng chống mồi bẫy nâng cao và ứng dụng trí tuệ nhân tạo trong xử lý tín hiệu cho thấy cuộc chiến ngư lôi đang chuyển dần sang cuộc chiến của dữ liệu và thuật toán. Trong bối cảnh đó, IU-6 đóng vai trò như một nền tảng, một bước chuyển từ tư duy vũ khí sang tư duy hệ thống. Hiểu IU-6 không chỉ là hiểu một loại ngư lôi, mà là hiểu cách chiến tranh dưới nước đang thay đổi. Và chính trong những thay đổi âm thầm đó, những mối đe dọa nguy hiểm nhất thường được sinh ra. Nếu bạn muốn tiếp tục theo dõi những phân tích sâu, tỉnh táo và không giật gân về vũ khí, chiến lược và các hồ sơ quân sự hiện đại, hãy đăng ký kênh Hồ sơ Quân giới để không bỏ lỡ những nội dung tiếp theo.